棒。贝贝跟 Mình là T-Rex Mình thật nhút nhát Khi mọi thứ thân là đáng sợ Ôi tiếng xót xoạt Và cả tiếng gió Một cái bóng quái dị và khổng lồ Mình là T-Rex Mình thật nhút nhát Khi mọi thứ thân là đáng sợ Đến một ngày Mình sẽ cao lên rất nhiều Liệu có thể trở thành vua khủng long Hey Khủng long T-Rex còn nhút nhát Hai mẹ con khủng long T-Rex đang ra ngoài để đi săn cùng nhau. Nhưng trông khủng long con có vẻ rất sợ hãi. Nào! Mẹ ơi, con không làm được đâu. Làm sao với hàm răng nhỏ bé này con có thể cắn một con khủng long to hơn mình chứ? Con sợ quá. Con làm được mà. Hãy thử nào. Gì thế này? Chỉ là một bé khủng long con. Thôi, mình hãy đi tìm cỏ ăn thêm nào. Ôi trời. Khủng long T-Rex con sợ rất nhiều thứ. Kể cả những thứ nhỏ nhặt cũng làm bạn ấy giật mình. Mẹ khủng long vẫn nhớ có lần. Mẹ ơi, cứu con! Có một con khủng long to đang muốn tấn công con kìa. Chỉ là những người bạn khủng long Mosasaurus thôi mà con. Là một con khủng long rất rất to kìa. Đó là khủng long Abatosaurus. Bạn ấy rất to lớn nhưng mà lại rất hiền lành và chỉ ăn cỏ thôi. Mẹ ơi, khủng long đáng sợ đang bay lượn trên kia kìa. Lỡ như chúng thổi bay mình bằng một cú quạt cánh thì sao? Đó là Pteranodon, là thằng lằn bay đó con. T-Rex là vua của loài khủng long mà. Mình phải giúp cho khủng long con can đảm hơn mới được. Con yêu à, con không thể quanh quẩn bên mẹ mãi được. Con là một loài khủng long ăn thịt mạnh mẽ. Hãy cho mọi người thấy sức mạnh của con đi nào. Con không được đâu. Con không thể tự làm mọi thứ được đâu. Con sẽ biết cách làm tốt thôi. Con là T-Rex, là vua của loài khủng long mà. Khủng long mẹ để cho khủng long con đi thật xa. Chắc ở bãi biển sẽ không có ai đâu nhỉ. Cái gì kia? Chạy nhanh thôi. Hả? Mình chạy xa đến vậy sao? Hả? Mình chạy cũng khá nhanh đó chứ. Hay do hai chân sau của mình khỏe? Để mình chạy thử lại xem nào. Là khủng long T-Rex. Mọi người chạy mau đi. Hả? Họ sợ mình sao? Khủng long con lấy hết can đảm để leo lên ngọn núi đá treo leo. Hả? Họ nói mình đáng sợ sao? Mình nghĩ tiếng gầm của mình cũng to đó. Mình có vẻ thật sự mạnh mẽ. Nhưng mà mình bắt đầu thấy đói rồi. Hay quá. Giỏi quá đi. Hả? Mình nên thử đi săn thôi.
quá, khủng long con bắt đầu mạnh mẽ hơn rồi. Khủng long con T-Rex dũng cảm. Rồi mai, khủng long con sẽ trở thành một kẻ săn mồi tuyệt vời. Thăng lăng khổng lồ Tyrannosaurus Rex. Khủng long cổ dài Brachiosaurus. Khủng long tí hon Musarus. Khủng long ăn cỏ khổng lồ Abatosaurus. Chiếc mỏ dài Pteranodon. Này các bạn, điểm qua các trò chơi thú vị của chúng mình qua Pinkfong Plus. Hãy chơi thử miễn phí ngay bây giờ.